app VietJack. Hỏi bài miễn phí, trả lời tức thì vào thư viện app. Tải ngay app VietJack. Hi, how are you today, Mr. Again? I'm very happy to see you in this video. Chào em, là cô Hoa đây, rất vui được em trong video ngày hôm nay. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về phần vocabulary của Unit 10, Nature in Danger. Vâng, thiên nhiên đang bị rất là nguy kịch, phải không ạ? Okay, so we need to protect our environment, is that right? Rồi, so now we started our lesson today with vocabularies, okay? So now you just listen and repeat after me. Các bạn chỉ là mỗi việc thôi, đó là nghe và nhắc lại theo qua nhé. Let's go. Yeah. Action, action, hành động. Affect, affect, ảnh hưởng. Yeah. Africa, Africa, châu Phi. Agriculture, agriculture, nông nghiệp. Cheetah, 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 loài báo guepard. Coexist, coexist, sống chung, cùng tồn tại. Consequence, consequence, hậu quả. Destruction, destruction, sự phá hủy. Dinosaur, dinosaur, khủng long. Disappear, disappear, biến mất. Okay, so now listen and repeat after me one more time, please. Action, affect, Africa, agriculture, cheetah, cheetah, coexist, consequence, destruction, dinosaur, disappear. Yeah. Effort, effort, sự nỗ lực. Vâng, chúng ta có một cấu trúc như sau các bạn nhé. Các bạn ghi cho qua nào. To make effort. Vâng ạ. To make effort. Okay. Yeah. Endangered, endangered, bị nguy hiểm. Okay. Estimate, estimate, ước tính. Exist, exist, tồn tại. Extinct, extinct, tuyệt chủng. Habit, habit, thói quen. Human being, human being, con người. Human race, human race, nhân loại. Endanger, endanger, có nguy cơ. Industry, industry, công nghiệp. So now listen and repeat after me one more time, please. Effort, endangered, estimate, exist, extinct, habit, human being, human race, endanger, industry, industry. Tiếp theo nhé. Interference, interference, make sure, chắc chắn ạ. Nature, nature. Các bạn chú ý cho cô Hoa này, nature là một danh từ, có nghĩa là thiên nhiên. Thế thì tính từ các bạn đọc là gì ạ? Từ này là từ các bạn hay đọc nhầm đấy nhá. Đọc cho cô Hoa nào. Nature, nature. Again, nature, natural. Okay. Offspring, offspring, con cháu dòng dõi ạ. Planet, planet, hành tinh. Pollutant, pollutant, chất gây ô nhiễm. Prohibit, prohibit, cấm. Rare, hiếm. Responsible, responsible, có trách nhiệm. Và chúng ta có một cấu trúc như sau. Có trách nhiệm với ai, về cái gì đó. Cấu trúc đầy đủ là be responsible for. Ok. Và vô trách nhiệm các bạn thêm tiền tố e vào cho qua. Irresponsible. Ok. Và danh từ chúng ta dùng cấu trúc như sau. To take responsibility. Cũng dùng giới từ for các bạn nhé. Now again, take responsibility for, có trách nhiệm với ai, với cái gì đó. Tiếp theo ạ. Result, result in, gây ra. Ok, one more time please. Interference, make sure, nature, offspring, planet, pollutant, prohibit, rare, responsible, result in. Ok. Tiếp theo các bạn nhé. Yeah. Scatter, scatter, phân tán. Serious, serious,
nghiêm trọng. Species, species, giống loài. Capture, capture, bắt. Cultivation, cultivation, trồng trọt. Cut down, cut down. Cut down nghĩa là đốn hoặc là chặt cây. Nhưng ví dụ chúng ta có một cái cấu trúc đó là cut down on. Có nghĩa là gì ạ? Giảm, như kiểu giảm chi tiêu các bạn ạ. Ok, cut down on my expense. Giảm cái sự chi tiêu. Ok, tiếp theo nhá. Discharge, discharge, thải ra, đổ ra. Ví dụ đổ ra sông chẳng hạn. Thì lúc đó các bạn dùng cho qua cấu trúc là discharge into the river. Vâng ạ, đổ ra sông. Nhá, tiếp theo nhá. Discourage, discourage. Ok, không khuyến khích. Ok, encourage, encourage, khuyến khích. Fertilizer, fertilizer, phân bón. Now, one more time after me, smile please, okay? Scatter, serious, species, capture, cultivation, cut down, discharge, discourage, encourage, fertilizer, fertilizer. Okay? Now, some more please. Hunt. Và chúng ta có cấu trúc là đi săn bắn. Các bạn dùng cho qua cấu trúc là go hunting. Okay? You say hunt, hunt. Pesticide, pesticide, thuốc trừ sâu. Threaten, threaten, đe dọa. Và chúng ta có cấu trúc là đe dọa ai? We say threaten, threaten to do something. Có nghĩa là gì ạ? Đe dọa làm gì đó. Nhá. Tiếp theo ạ. Devastating, devastating có nghĩa là tàn phá. Maintenance, maintenance, sự giữ gìn, duy trì. Preserve, preserve, bảo tồn. Các bạn chú ý cho qua là cái từ S các đọc cho qua là Z nhé. Again, preserve, bảo tồn. Yeah. Scenic feature, scenic feature, đặc điểm cảnh vật đúng không ạ? Yeah. Abundant, abundant, dồi dào, phong phú. Coastal water, coastal water. Vâng ạ, vùng biển duyên hải. Now listen and repeat after me please. Hunt, pesticide, threaten, devastating, maintenance, preserve, scenic feature, abundant, coastal waters. Ok. Rồi, vậy là chúng ta học tận bao nhiêu? 48 từ vựng của Unit 10. Wow, so many, is that right? So day by day, remember to learn new words. Okay, don't forget. Because, you know, new words are very important in English communication, is that right? Rồi, hàng ngày chúng ta cứ học từ vựng. Bởi vì các bạn biết rằng là từ vựng là rất quan trọng trong việc giao tiếp tiếng Anh. Nếu bạn không biết từ vựng, bạn có thể nói được không ạ? Không. Okay, or especially in doing worksheet. Đặc biệt là trong việc làm phiếu bài cũng thế thôi. Ok, rồi. Các bạn chúc chúng mình học tập thật tốt. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Goodbye for now and have a good day. Bye. Khóa học VietJack, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của VietJack.